bão dữ, binh biến cuốn qua xứ Bạch Dương và tan biến nhanh chóng. Gấu Nga giờ đây tập trung trút cơn thịnh nộ, tiếp tục hô mưa gọi gió ở chiến địa Ukraine. Mới đây, tên lửa hành trình UAV Nga lại ồ ạt phóng ra, xé toạc màn đêm, khuynh đảo vùng trời Đông Âu. Kiev căng mình chống trả. Phía Nam và phía Đông vẫn bị bom đạn cày xới liên hoàn, giữa nhiều tiếng thở dài chê trách tiến độ phản công chậm. Ukraine vừa công bố bước tiến mới, giành lại hàng trăm km vuông lãnh thổ dọc tiền tuyến phía Nam. Cận cảnh với hai cú nổ cực mạnh, Nga xóa sổ thành trì Ukraine. Trong khi đó, nước Nga dần ổn định sau cú sốc, thị trưởng Moscow tuyên bố hủy chế độ chống cực đoan. Pháp nói cuộc nổi dậy của Wagner cho thấy sự chia rẽ trong chính phủ Nga. EU cho rằng xung đột Ukraine tạo vết nứt trong sức mạnh quân sự Nga. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng Moscow sở hữu kho hạt nhân lớn nhất thế giới. Nếu nước này rơi vào nguy hiểm, thế giới cũng khó bình yên. Truyền thông Trung Quốc bình luận khả năng Nga bị chia rẽ hay suy yếu thực chất chỉ là ảo giác mà phương Tây tạo ra. Có vẻ như phương Tây cũng rối loạn không kém sau vụ binh biến Wagner. Một nước NATO tức tốc yêu cầu liên minh tăng cường sức mạnh ở sườn Đông. Đan Mạch cũng nâng cấp sức mạnh lực lượng hải quân giữa lúc nhiều mối đe dọa bủa vây. Đông Á cũng nổi lửa khi Bình Nhưỡng cảnh báo bán đảo Triều Tiên tiến sát bờ vực chiến tranh hạt nhân. Còn ở lò lửa Bắc Phi, lực lượng hỗ trợ nhanh Sudan tuyên bố chiếm căn cứ cảnh sát, giao tranh leo thang. Ở cuối bản tin, khám phá hiện tượng bùng nổ bướm ở thung lũng Vân Nam, Trung Quốc. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế, cập nhật những diễn biến liên quan đến chiến trường Ukraine sụp sôi, cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác đốt nóng tình hình thế giới. Thưa quý vị, sau cơn địa chấn rung chuyển nước Nga, tâm điểm chú ý lại đổ về cuộc xung đột căng thẳng ở Ukraine. Kiev Independent hôm 26 tháng 6 đưa tin, Nga đã dùng 3 tên lửa hành trình Korvet và 8 máy bay không người lái Shahed do Iran sản xuất tiếp tục thắp sáng Ukraine trong đêm. Không quân Kiev tuyên bố hạ gục 2 tên lửa siêu uy lực và 7 phương tiện không người lái của đối phương. Không quân Ukraine cho biết dàn tên lửa Nga được phóng từ tàu ngầm trực chiến ở Biển Đen, trong khi máy bay không người lái được phóng từ bờ Tây Biển Azov. Theo phát ngôn viên chỉ huy phía Nam của Ukraine, Natalia Humeniuk, có 2 tên lửa và nhiều UAV đã bị Kiev phá hủy ở vùng Odessa Oblast. Bà Humeniuk cập nhật trên truyền hình quốc gia, sau đòn giáng trên, 2 tòa nhà hư hại nhẹ, không có thương vong. Thống đốc vùng Odessa Oleg Kiper xác nhận vụ tấn công trong đêm và nói rằng hệ thống phòng không đã được kích hoạt nhưng không cung cấp thêm thông tin chi tiết. Lực lượng Nga cũng báo cáo đã phóng 4 UAV từ hướng Bắc, nhưng Kiev nói tất cả đã bị hệ thống phòng không Ukraine diệt gọn. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, đầu tháng này Ukraine tiến hành cuộc phản công vốn đã được mong đợi rất lâu. Sky News hôm 26 tháng 6 cập nhật dẫn lời Thứ trưởng Ukraine Hanna Malia cho biết, kể từ khi chính thức phản kích, Kiev đã giành lại 130 km vuông lãnh thổ dọc tiền tuyến phía Nam. Trong cập nhật trên kênh Telegram, bà Malia nói thêm, trong tuần trước, tình hình ở phía Nam không có nhiều thay đổi. Nữ Thứ trưởng lưu ý, dọc theo phần phía đông tiền tuyến, bao gồm các hướng Liman, Bakhmut, Avdiivka và Marinka, khoảng 250 cuộc giao tranh đã diễn ra trong tuần qua. Bà Malia viết, lực lượng Nga đã tăng cường kháng cự dữ dội, song song với đó, họ cũng hứng chịu tổn thất nặng nề cả về lính, vũ khí và thiết bị. Thương vong của Moscow tuần trước cao hơn gấp 8 lần so với Ukraine. Trong khi đó, Nga thường tuyên bố số thương vong của đối phương có thể gấp 10 lần so với nước này. Trong cuộc đối đầu không cân sức với thế lực quân sự khổng lồ như Nga, Ukraine được Mỹ và đồng minh yểm trợ đắc lực. Mong muốn các tiêm kích hiện đại phương Tây tiên tiến tung hoành trên bầu trời chiến sự có thể đang gần hơn với Kiev. Phát ngôn viên lực lượng không quân Ukraine Yuri Ihnat hôm 26 tháng 6 tuyên bố mọi máy bay chiến đấu mà Kiev nhận được từ đồng minh và đối tác sẽ được bố trí tại sân bay của nước này. TASS đưa tin cùng ngày. Chia sẻ với đài truyền hình Ukraine, ông Ihnat nói, hiện tại máy bay trực thăng của chúng tôi đang đậu ở 10 sân bay trên khắp đất nước. Từ đây họ có thể thực hiện các nhiệm vụ chiến đấu bất kỳ lúc nào. Những chiếc máy bay này được ngụy trang kỹ lưỡng nhằm tránh đòn tấn công từ Nga. Các máy bay chiến đấu nước ngoài cũng sẽ như vậy. Chúng sẽ được bố trí ở các sân bay tương tự như tiêm kích của Ukraine. Theo ông Ihnat, phi công Ukraine đã sẵn sàng được đào tạo để điều khiển chiến đấu cơ ở các quốc gia châu Âu và Kiev sẽ đều đặn gửi các nhóm phi công mỗi tuần.
Hồi tháng trước, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố phương Tây sẽ bắt đầu đào tạo phi công Ukraine trên 4 tiêm kích thế hệ thứ tư, bao gồm F-16. Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan tiết lộ rằng Washington và đồng minh sẽ thảo luận danh sách các quốc gia tiềm năng có thể gửi F-16 cho Kiev trong vài tháng tới. Bình luận về kế hoạch cấp F-16 cho Ukraine của phương Tây, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko nói rằng các nước phương Tây đang tiếp tục đi theo con đường leo thang căng thẳng. Moscow sẽ tiếp tục cân nhắc các kế hoạch đáp trả tương xứng. Trong khi đó, nanh vuốt của Moscow luôn trực sẵn trên đầu quân đội Ukraine với các cú giáng choáng váng. Lực lượng vũ trang Nga đã sử dụng vũ khí chính xác cao để xóa sổ một vị trí phòng thủ kiên cố của Ukraine. Hãng tin Sputnik News cho hay. Bộ Quốc phòng Nga đã công bố đoạn video ghi lại cảnh một thành trì của quân đội Ukraine bị phá hủy gần thị trấn Kupiat ở miền đông Ukraine. Đoạn phim do một máy bay không người lái ghi lại cho thấy hai vụ nổ liên tiếp cực mạnh với khói và bụi khổng lồ bốc lên bầu trời. Bình luận về video, Bộ Quốc phòng Nga cho biết sau khi phát hiện thành trì có các chiến binh Ukraine và đạn dược, lực lượng Nga đã tấn công bằng vũ khí chính xác cao. Theo phía Moscow, thì các chiến binh cùng với vũ khí và đạn dược của đối phương đã bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Kiev chưa lên tiếng về hình ảnh kể trên. Cập nhật tình hình xứ sở Bạch Dương. Thưa quý vị, cờ lốc Wagner, một phen khuấy động nước Nga, đã tan biến nhanh chóng. Thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin hôm 26 tháng 6 tuyên bố hủy bỏ chế độ chống cực đoan đã ban bố ở thủ đô trong giai đoạn binh biến. Tuyên bố trên được ông Sobyanin cập nhật trên kênh Telegram. Theo truyền thông Nga, Cơ quan An ninh Liên bang Nga cho biết chế độ chống cực đoan cũng đã được gỡ bỏ ở các vùng Voronezh và Moscow. Mặt khác, Hội đồng chống cực đoan quốc gia Nga cập nhật tình hình đất nước đã ổn định. Được biết, chế độ chống cực đoan đã được ban bố ở 3 vùng lãnh thổ vào hôm 24 tháng 6 khi nhóm lính đánh thuê Wagner nổi loạn, tiến thẳng về thủ đô Moscow và dội hỏa lực khi đụng độ với lực lượng an ninh. Đầu ngày 24 tháng 6, ông Yevgeny Prigozhin phát động một cuộc nổi dậy vũ trang và điều động lực lượng lính đánh thuê thiện chiến của mình tiến về thủ đô Kiev. Wagner đã giành lấy 2 thành phố chính ở khu vực phía nam đất nước trước khi chấm dứt cuộc nổi loạn kéo dài chưa đến 24 tiếng. Thưa quý vị, báo cáo của truyền thông Nga tiết lộ lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin vẫn bị điều tra liên quan đến vụ phát động binh biến vào ngày 24 tháng 6, dù đã đạt thỏa thuận với Nga và lưu vong sang Belarus. Ông trùm Wagner đã kêu gọi các chiến binh đánh thuê của mình rút lui sau khi đạt một thỏa thuận với Điện Kremlin, trong đó bao gồm nội dung miễn truy tố mọi hình phạt chống lại ông Prigozhin và lính của ông do cuộc nổi dậy chấn động cuối tuần qua. Tuy nhiên, hãng tin Nga Kommersant cho biết vụ án hình sự chống lại ông trùm lính đánh thuê liên quan đến vụ binh biến vẫn chưa chấm dứt và đang được Cơ quan An ninh Liên bang Nga tiếp tục điều tra. Ông Prigozhin cho đến nay vẫn chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến các điều kiện đã thỏa thuận với Điện Kremlin. Tuần trước, một quan chức quân sự cấp cao của Mỹ nói với NBC News rằng ông Prigozhin có lẽ không cố dẫn đầu một cuộc nổi dậy chống lại Tổng thống Nga Vladimir Putin, mà chủ yếu muốn loại bỏ Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov và Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu. Thưa quý vị, việc ông trùm Wagner nương thân ở Belarus đã làm dấy lên lo ngại lực lượng lính đánh thuê sẽ phát động một cuộc tấn công bất ngờ từ lãnh thổ đồng minh thân thiết của Nga. Trước diễn biến trên, một cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine tuyên bố biên giới miền Bắc nước này giáp với Belarus đã được củng cố đầy đủ. Trong khi đó, Ba Lan, một quốc gia cũng có chung đường biên giới với Belarus, đã thực hiện các biện pháp đặc biệt để ngăn chặn các mối đe dọa từ bên ngoài. Khi được hãng tin Sky News hỏi hôm 25 tháng 6 rằng liệu Kiev có đang theo dõi sát sao tình hình tại phía Bắc đất nước hay không, ông Yuri Sak, cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, nói họ nhận thức rõ về nguy cơ bị tấn công từ biên giới Belarus từ lâu, nghĩa là họ đã củng cố khả năng phòng thủ tại khu vực này một cách đầy đủ. Việc quan chức khẳng định, chúng tôi đã sẵn sàng cho bất kỳ tình huống nào. Cùng ngày, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết quân đội nước này đã tăng cường các tuyến phòng thủ ở khu vực biên giới phía đông giáp với Belarus và cả trên 230 km đường giáp ranh với tỉnh Kaliningrad, lãnh thổ hải ngoại của Nga ở phía đông bắc. Theo nhà lãnh đạo, Ba Lan đang theo dõi chặt chẽ động thái của nhóm lính đánh thuê Wagner sau cuộc nổi dậy vũ trang gần đây của nhóm này ở Nga. Ông Morawiecki nói thêm, chúng tôi nhận thấy những mối đe dọa tiềm tàng ở biên giới. Ông Lukashenko và ông Putin có thể có những hành động bất thường và kỳ lạ. Chúng tôi và các đồng minh của chúng tôi đã có nhiều phân tích và nghiên cứu khác nhau về vấn đề này.
Trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin Le Provence, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm 25 tháng 6 nói rằng cuộc nổi dậy vũ trang do ông trùm Yevgeny Prigozhin và lực lượng lính đánh thuê Wagner khét tiếng phát động vừa qua đã cho thấy sự chia rẽ trong chính phủ Nga. Cụ thể, Tổng thống Macron nói với phóng viên của Le Provence rằng ông đã theo dõi các sự kiện liên quan vụ binh biến ở Nga hàng giờ cùng với các đối tác chủ chốt của Pháp. Theo ông, diễn biến trên cho thấy sự chia rẽ trong chế độ Nga, sự mong manh của quân đội chính quy và các lực lượng hỗ trợ của nước này mà nhóm Wagner là điển hình. Thêm vào đó, ông chủ điện Eliezer nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hỗ trợ Ukraine tác chiến giữa lúc cấu trúc quyền lực nội bộ của Nga bất ổn. Các tình huống hiện nay buộc chúng ta cực kỳ cảnh giác và đánh giá đầy đủ sự hỗ trợ mà chúng ta dành cho Ukraine trong cuộc kháng chiến. Ông Macron lưu ý thêm, Nga hiện chưa đưa ra bình luận về đánh giá trên của Tổng thống Pháp. Đồng quan điểm, Cao ủy đối ngoại EU Joseph Borrell cho biết, cuộc binh biến do tập đoàn lính đánh thuê Wagner phát động ở Nga đã cho thấy cuộc chiến ở Ukraine làm rạn nứt sức mạnh quân sự của Moscow. Phát biểu với báo giới trước thềm cuộc họp của các ngoại trưởng EU ở Luxembourg, ông Borrell nói, hệ thống chính trị Nga đang bộc lộ những điểm yếu và sức mạnh quân sự nước này đang rạn nứt. Vị cao ủy nói thêm, thật không tốt khi chứng kiến một cường quốc hạt nhân như Nga có thể rơi vào giai đoạn bất ổn chính trị. Ông cũng lưu ý, đây là thời điểm để EU tích cực hỗ trợ Ukraine nhiều hơn bao giờ hết. Hôm 26 tháng 6, ông Jens Eisenborn, Bộ trưởng Ngoại giao và châu Âu của Đại Công quốc Luxembourg ví von, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tạo ra con quái vật Wagner để rồi lực lượng này lại phản chủ. Đề cập đến 6.000 đầu đạn hạt nhân mà Moscow sở hữu, ông Eisenborn cảnh báo sẽ cực kỳ nguy hiểm cho châu Âu nếu quốc gia lớn nhất thế giới với kho vũ khí hạt nhân lớn nhất bị phá hủy. Liên quan đến vụ việc chấn động ở xứ Bạch Dương, giới chức Trung Quốc mô tả cuộc nổi dậy của Wagner là việc nội bộ của Nga. Trong khi đó, truyền thông Bắc Kinh bác bỏ đánh giá về sự rạn nứt, chia rẽ ở Moscow, cho rằng đó chỉ là ảo giác mà phương Tây tạo ra. Guardian hôm 26 tháng 6 cho biết, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko đã tổ chức các cuộc đối thoại ở Bắc Kinh vào hôm 25 tháng 6 mà không thông báo trước. Chưa rõ các cuộc trao đổi đã được lên kế hoạch hay chỉ diễn ra sau vụ Wagner phát động binh biến. Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương khẳng định, đất nước ông vẫn ủng hộ Nga duy trì sự ổn định quốc gia mà không đề cập rõ ràng đến vai trò lãnh đạo của Tổng thống Putin. Phía Bắc Kinh cũng nhấn mạnh, với tư cách là quốc gia láng giềng thân thiện và là đối tác chiến lược trong thời đại mới, Trung Quốc ủng hộ Nga duy trì sự ổn định quốc gia và đạt được sự phát triển cũng như thịnh vượng. Vụ binh biến ngắn ngủi của Wagner đã khiến Nga đối mặt với cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ và cũng thôi thúc các nước phương Tây trở nên cảnh giác hơn. Theo hãng tin AAP của Úc ngày 26 tháng 6, Tổng thống Litva đã yêu cầu tăng cường sức mạnh của sườn phía đông NATO. Tổng thống Gitanas Nauseda đặc biệt đề cập đến thỏa thuận giúp thủ lĩnh Wagner Yevgeny Prigozhin đến Belarus sau khi được Nga miễn truy tố. Đáng chú ý là Belarus lại có chung đường biên giới với Litva. Quốc gia NATO này còn giáp với vùng Kaliningrad, một vùng đất nằm tách biệt thuộc lãnh thổ Nga. Tổng thống Litva cảnh báo, việc ông Prigozhin có mặt tại Belarus và tình hình bất ổn ở Nga đã khiến khu vực rơi vào thế nguy hiểm. Tôi đang nói ở đây không chỉ về Litva mà còn về toàn bộ NATO, Tổng thống Nauseda nhấn mạnh, theo đài phát thanh Litva. Chúng ta đang đối phó với một cường quốc hạt nhân và bất kỳ bất ổn nội bộ nào cũng đều tác động đến an ninh các nước khu vực. Nhà lãnh đạo nói thêm, đề cập đến Nga. Theo ông, hiện chưa có thông tin có thể xác nhận thủ lĩnh Wagner đã có mặt ở Belarus. Đồng thời, Tổng thống thông báo Litva sẽ triển khai thêm nhiều nguồn lực tình báo để đánh giá các khía cạnh an ninh và chính trị ở Belarus. Trong ngày 26 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg dự kiến có mặt tại Vilnius để gặp Tổng thống Nauseda nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh liên minh. Sự kiện diễn ra trong 2 ngày, 11 và 12 tháng 7, tại thủ đô của Litva. Một trong các chủ đề chính được thảo luận là về xung đột Nga-Ukraine. Theo Sputnik, giữa lúc nhiều mối đe dọa bủa vây, quân đội Đan Mạch đã nhấn mạnh phải đảm bảo an ninh các tuyến đường biển quan trọng xung quanh đất nước. Copenhagen đã cam kết chi khoảng 5,5 tỷ đô la cho việc đóng tàu nhằm tăng cường sức mạnh hải quân và thậm chí đang xem xét mua tàu ngầm. Mới đây, Tổ chức Hậu cần và Mua sắm Quốc phòng Đan Mạch đã ký một thỏa thuận thiết kế tàu hải quân mới cho lực lượng vũ trang nước này. Theo Sputnik, thỏa thuận được ký kết với tập đoàn Danske Bank.
Hợp đồng bao gồm chiến lược thiết kế và xây dựng chi tiết cho loại tàu mới nhằm đáp ứng yêu cầu của lực lượng vũ trang Đan Mạch. Ngoài ra, tài liệu còn thiết lập cơ sở cho hoạt động mua sắm trong tương lai và kết hợp các giải pháp công nghệ tiên tiến trong thiết kế mô đun nhằm góp phần vào quá trình chuyển đổi xanh của quân đội Đan Mạch. Lực lượng vũ trang Đan Mạch muốn sở hữu những con tàu phù hợp, những nguồn cung quan trọng cho an ninh, đồng thời tạo ra vô số việc làm trong nước, Sputnik cho hay. Người đứng đầu chương trình tàu Đan Mạch, Chuẩn đô đốc Torben Mikkelsen nhấn mạnh rằng việc đảm bảo an toàn cho các tuyến đường biển quan trọng xung quanh Đan Mạch đã trở nên quan trọng hơn trước. Theo ông, bức tranh về các mối đe dọa bủa vây Đan Mạch đã thay đổi, đặt ra những yêu cầu đổi mới đối với các tàu của Hải quân. Việc nâng cấp hạm đội nhằm đảm bảo chủ quyền trên biển của Đan Mạch và giải quyết các nhiệm vụ hàng hải. Theo cam kết của Copenhagen, nhằm tăng cường sức mạnh cho Hải quân Hoàng gia Đan Mạch, nhiều tàu tuần tra đã được đưa vào hoạt động. Lực lượng này cũng bày tỏ tham vọng mua thêm tàu ngầm sau nhiều thập kỷ im ắng. Theo Sputnik, bất chấp nhiều tham vọng của các chính trị gia Đan Mạch và ngân sách phân bổ lớn chưa từng thấy kể từ chiến tranh lạnh, lực lượng vũ trang nước này vẫn thiếu trầm trọng. Riêng trong lực lượng hải quân, việc thiếu nhân lực đã khiến Đan Mạch tạm dừng các cuộc tuần tra ở Bắc Cực để thủy thủ đoàn có thời gian nghỉ ngơi đầy đủ. Ngoài ra, các tàu tuần tra Đan Mạch chỉ làm nhiệm vụ trong giờ hành chính thay vì hoạt động 24/7. Ở diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Triều Tiên ngày 26 tháng 6 cáo buộc Mỹ và Hàn Quốc đang đẩy căng thẳng quân sự đến bờ vực chiến tranh hạt nhân, đồng thời tuyên bố sẽ tiếp tục tăng cường năng lực phòng thủ. Theo Yonhap, Bình Nhưỡng đang đề cập đến chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Trong một báo cáo nghiên cứu được Viện Nghiên cứu Mỹ của Bộ Ngoại giao Triều Tiên công bố, Bình Nhưỡng đã so sánh căng thẳng quân sự hiện nay ở khu vực giống với thời khắc trước khi bùng nổ chiến tranh Triều Tiên. Cơ quan này còn chỉ trích Washington và Seoul đã gây ra các đối đầu quân sự hoang tưởng và các tuyên bố khiêu khích. Những động thái hiếu chiến của Mỹ đã đẩy căng thẳng quân sự trên bán đảo Triều Tiên và ở Đông Bắc Á đến gần bờ vực chiến tranh hạt nhân, khi khu vực vốn đã rơi vào tình trạng cực kỳ bất ổn. Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết trong báo cáo, theo KCNA. Theo Bình Nhưỡng, Mỹ đang dùng đến các hành động thù địch đáng lo ngại, xâm phạm chủ quyền và an ninh của Triều Tiên và hành động này đang diễn ra dai dẳng hơn bao giờ hết, thậm chí đã vượt qua ngưỡng chịu đựng. Bình Nhưỡng sau đó cảnh báo một cuộc chiến tranh trên bán đảo sẽ nhanh chóng lan rộng thành thế chiến và chiến tranh hạt nhân chưa từng có, gây ra hậu quả thảm khốc và không thể đảo ngược đối với hòa bình và an ninh khu vực cũng như toàn nhân loại. Theo báo cáo, Bình Nhưỡng sẽ tiếp tục nỗ lực nâng cao năng lực phòng thủ để bảo vệ chủ quyền quốc gia nếu Mỹ không chịu rút lại chính sách thù địch và các mối đe dọa quân sự đối với Triều Tiên. Ngày 26 tháng 6, TASS dẫn thông báo của Đại sứ quán Nga tại Úc cho biết, cơ quan này lấy làm tiếc về phán quyết không cho phép Moscow xây cơ sở ngoại giao mới trên một khu đất ở thủ đô Canberra. Đại sứ quán nói với TASS, hiện không có nhà ngoại giao Nga nào có mặt tại địa điểm này. Trước đó cùng ngày, Tòa án Úc đã bác bỏ yêu cầu của Đại sứ quán Nga về việc ban hành lệnh cấm Úc xâm nhập khu đất mà Moscow dự kiến xây cơ sở ngoại giao mới ở Canberra. Theo Đại sứ quán Nga, các vấn đề liên quan đến tình hình đang được thảo luận với chính phủ Úc với sự tham gia của các luật sư. Năm 2008, Nga đã ký hợp đồng thuê khu đất gần tòa nhà Quốc hội của Úc ở thủ đô và dự định xây đại sứ quán mới tại đây. Theo TASS, tháng 8 năm 2022, Úc bắt đầu nỗ lực chấm dứt hợp đồng cho thuê, nói rằng Nga không hoàn thành việc xây dựng đúng thời hạn cho phép. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga sẽ ghi nhớ động thái không thân thiện của Úc và sẽ hành động phù hợp. Đài CCTV đưa tin, có mặt tại Paris hồi tuần trước, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường khẳng định nước này sẽ tăng cường hợp tác với Pakistan để cùng thúc đẩy sáng kiến vành đai và con đường đầy tham vọng của Bắc Kinh. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif bên lề hội nghị cấp cao về Hiệp ước Tài chính Toàn cầu mới, Thủ tướng Trung Quốc cũng đã kêu gọi hai bên cùng thúc đẩy các dự án lớn thuộc hành lang kinh tế Trung Quốc-Pakistan (CPEC) để tăng cường phát triển hành lang, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của hai nước. Vị quan chức Trung Quốc khẳng định nước này và Pakistan luôn đối xử chân thành, tin tưởng lẫn nhau. Bắc Kinh sẽ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ Pakistan trong việc bảo vệ chủ quyền, độc lập quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước, theo đuổi con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia và đạt được sự ổn định, phát triển và thịnh vượng. Ông Lý Cường tuyên bố Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Pakistan để phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược song phương và xây dựng một cộng đồng Trung Quốc-Pakistan gần gũi hơn trong kỷ nguyên mới. Ông còn chỉ ra, năm nay đánh dấu kỷ niệm 10 năm sáng kiến vành đai và con đường do Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đề xuất và kỷ niệm 10 năm ra mắt CPEC. Về phần mình, ông Sharif nói rằng Pakistan và Trung Quốc là bằng hữu, anh em đồng cốt và tình hữu nghị giữa hai nước là không thể phá vỡ. Ông nói đó là sự đồng thuận của nhiều đảng chính trị Pakistan và mọi tầng lớp xã hội nhằm củng cố tình hữu nghị giữa nước này và Trung Quốc.
Ông cho biết phía Pakistan sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc để thúc đẩy phát triển CPEC và tăng cường hợp tác cùng có lợi trong các lĩnh vực khác nhau, đồng thời nhấn mạnh phía Pakistan sẽ nỗ lực hết sức để đảm bảo an toàn cho các nhân viên và tổ chức của Trung Quốc tại Pakistan. Ông Zarif cũng lưu ý rằng phía Pakistan phản đối bất kỳ nỗ lực nào nhằm ngăn chặn hoặc đàn áp Trung Quốc, sẵn sàng cùng Trung Quốc hỗ trợ lẫn nhau trong các vấn đề đa phương. Chuyển sang các tin tức liên quan đến đời sống kinh tế xã hội. Korea Herald hôm 26 tháng 6 đưa tin, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã gấp rút tìm biện pháp ứng phó khẩn cấp để theo dõi những hư hại do đợt gió mùa hàng năm bắt đầu từ cuối tuần trước gây ra. Một quan chức nước này cho biết. Cơ quan Thời tiết Quốc gia Hàn Quốc cho biết mưa lớn đã đổ xuống khắp xứ sở Kim Chi xuyên đêm, thủ đô Seoul và nhiều vùng nội địa khác, đón lượng mưa từ 10 đến 20 mm mỗi giờ từ buổi sáng. Một quan chức nói với cơ quan thông tấn Yonhap rằng đợt gió mùa năm nay có thể kéo dài hơn năm ngoái và kéo theo những trận mưa lớn bất ngờ. Chúng tôi đang gấp rút làm việc ở chế độ cảnh báo cao và khẩn cấp. 3 tuần trước, Bộ Nội vụ Hàn Quốc đã phân bổ một lực lượng đặc nhiệm để ứng phó với những thiệt hại mà đợt gió mùa có thể gây ra. Các bộ ngành liên quan, chính quyền địa phương và Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến 2 đến 3 lần mỗi tuần để phối hợp biện pháp ứng phó trên cả nước. Ở thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên, hơn 1.200 người đã tham gia cuộc tuần hành quy mô lớn để chỉ trích điều họ gọi là hành động khiêu khích xung đột từ Mỹ trong dịp kỷ niệm 73 năm chiến tranh Triều Tiên. Nhật báo Korea Herald của Hàn Quốc hôm 26 tháng 6 đưa tin. Cuộc biểu tình diễn ra vào hôm 15 tháng 6 với sự tham gia của công nhân và thanh niên Triều Tiên cũng như thư ký Đảng Lao động cầm quyền Ri In-hwan và Park Tha-song. Được biết, chiến tranh Triều Tiên đã nổ ra vào ngày 25 tháng 6 năm 1950 khi các xe tăng của Triều Tiên tiến thẳng vào lãnh thổ Hàn Quốc. Mỹ và 20 đồng minh đã sát cánh với Hàn Quốc dưới lá cờ Liên Hợp Quốc. Truyền thông Triều Tiên KCNA nói những người tham gia đổ lỗi Mỹ gây ra cuộc chiến và lưu ý thêm rằng nếu Bình Nhưỡng có sức mạnh lớn hơn thì đã không có mối thâm thù do ngày 25 tháng 6 và đất mẹ sẽ không nhuốm máu những người vô tội. Ngoài ra, KCNA cũng nhấn mạnh người dân Triều Tiên chắc chắn đang nắm giữ vũ khí tối thượng mạnh mẽ nhất để trừng phạt đế quốc Mỹ, đồng thời tăng khả năng ngăn chặn chiến tranh nhờ khả năng tự vệ mà không kẻ thù nào dám khiêu khích. Những người tham gia cuộc tuần hành cũng hô vang khẩu hiệu phản đối Mỹ. Họ cũng cảnh báo về các đòn trả thù và trừng phạt không nhân nhượng đối với Washington và khẳng định nghĩa vụ của họ là giải quyết nhiều vấn đề với Mỹ. Chính phủ Ấn Độ hôm 25 tháng 6 yêu cầu thủ hiến bang Manipur thuộc miền đông bắc đất nước làm việc cật lực hơn để khôi phục thỏa thuận hòa bình khi tình trạng bạo lực giữa các nhóm dân tộc thiểu số không hạ nhiệt sau hơn 50 ngày, bất chấp lực lượng an ninh hiện diện dày đặc. Thông tin được Reuters đăng tải. Thủ hiến Manipur, ông Amrinder Singh đã được triệu tập đến New Delhi để trao đổi với Bộ trưởng Nội vụ Ấn Độ Amit Shah. Sau cuộc gặp, ông Singh nói, tôi đã được Bộ trưởng Shah khuyên tăng cường giải quyết vấn đề khôi phục hòa bình lâu dài ở Manipur. Được biết, ông Shah và ông Singh thuộc cùng một đảng phái chính trị. Reuters cho biết ít nhất 80 người đã thiệt mạng và hơn 40.000 người buộc phải rời bỏ nhà cửa khi đụng độ giữa các nhóm dân tộc thiểu số nổ ra ở Manipur vào ngày 3 tháng 5 năm nay. Bạo lực xảy ra giữa các thành viên của nhóm dân tộc thiểu số Kuki, chủ yếu sống trên các ngọn đồi, và cộng đồng Meitei, thống trị các vùng đồng bằng. Căng thẳng bùng phát do sự phẫn nộ của các bên liên quan đến lợi ích kinh tế và hạn ngạch việc làm và giáo dục mà chính phủ dành cho những người sống ở khu vực đồi. Nhiều vòng đàm phán giữa hai nhóm đã thất bại, các vụ bạo lực và bắn phá lẻ tẻ tiếp tục làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng ở khu vực do đảng chính trị của Thủ tướng Narendra Modi quản lý. Các nhóm nhân quyền cho rằng chính phủ và đảng của Thủ tướng không thể hành động nhiều hơn để kết thúc căng thẳng giữa các dân tộc thiểu số. Thủ hiến Singh nói, tôi đã được chỉ đạo tăng cường các kênh liên lạc cởi mở với các bên liên quan để có thể tạm thời lập lại hòa bình trong khu vực. Chính quyền Manipur hôm 25 tháng 6 đã gia hạn lệnh cấm dịch vụ Internet thêm 5 ngày kể từ ngày 30 tháng 6. Khói lửa vẫn lan tràn ở quốc gia Bắc Phi Sudan. Lực lượng hỗ trợ nhanh bán vũ trang RSF tuyên bố đã giành được trụ sở của một đơn vị cảnh sát được vũ trang hạng nặng vào hôm 25 tháng 6, giữa lúc tìm kiếm lợi thế trong cuộc xung đột tàn khốc với quân đội ở thủ đô Khartoum. Reuters hôm 26 tháng 6 đưa tin trong một tuyên bố, RSF khẳng định đã hoàn toàn kiểm soát một căn cứ lớn của lực lượng cảnh sát dự bị trung ương phía nam Khartoum. Lực lượng cũng đăng tải thước phim cho thấy các chiến binh ăn mừng trong cơ sở đã giành được, một số lấy các hộp đạn dược ra khỏi một nhà kho. Sau đó, RSF nói đã thu được 160 xe bán tải, 75 xe bọc thép chở quân và 27 xe tăng. Reuters chưa thể lập tức xác minh những hình ảnh mà RSF đăng tải cũng như tuyên bố của lực lượng này. Quân đội và lực lượng cảnh sát chính quy Sudan cũng chưa đưa ra bình luận liên quan.
Kể từ cuối tuần trước, giao tranh tăng mạnh ở 3 thành phố tạo thành thủ đô rộng lớn là Khartoum, Bari và Omdurman khi xung đột giữa quân đội Sudan và RSF bước sang tuần thứ 11. Các nhân chứng cũng ghi nhận gia tăng chóng mặt tình trạng bạo lực trong những ngày gần đây ở Niala, thành phố lớn nhất vùng phía Tây Darfur. Liên Hợp Quốc hôm 24 tháng 6 đã nâng mức báo động về tình trạng người thiểu số và cộng đồng Masalit ở Enjenia thuộc Tây Darfur bị tấn công, đã có nhiều người thiệt mạng. Khartoum và Enjenia là những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do xung đột, mặc dù căng thẳng và đụng độ đã leo thang ở các khu vực khác ở Darfur hồi tuần trước và ở Kordofan. Tình trạng giao tranh ở phía Nam cũng gia tăng kể từ khi hàng loạt thỏa thuận ngừng bắn do Mỹ và Ả Rập Xê Út làm trung gian ở Jeddah không được tuân thủ nghiêm túc. Các cuộc đàm phán đã bị hoãn hồi cuối tuần trước. Được biết, lực lượng cảnh sát dự bị trung ương đã được quân đội triển khai ở mặt trận trong những tuần gần đây. Trước đó, lực lượng này được khai thác như lực lượng chiến đấu ở một số khu vực và chống lại người biểu tình phản đối quân đội vào năm 2021. Năm ngoái, lực lượng này bị Mỹ trừng phạt do cáo buộc dùng vũ lực quá mức với người biểu tình. Tin tức khác đáng chú ý. Theo dự đoán dài hạn của triển vọng dầu mỏ thế giới, đến năm 2045, nhu cầu sử dụng dầu mỏ trên toàn cầu có thể tăng thêm 13 triệu thùng mỗi ngày. Tuy nhiên, mức tăng trưởng tổng thể sẽ tiếp diễn cho đến năm 2025 và dự kiến ổn định từ năm 2035. TASS hôm 26 tháng 6 theo dự báo cho đến năm 2025, mức tăng trong nhu cầu sử dụng dầu hàng năm sẽ vào khoảng 2,1 triệu thùng mỗi ngày. Đến giữa năm 2025 và 2039, con số sẽ giảm xuống 0,6 triệu thùng mỗi ngày và đến giai đoạn 2030 đến 2035 giảm còn 0,2 triệu thùng mỗi ngày. Báo cáo cũng nói rằng tăng trưởng tổng thể chậm lại theo giai đoạn đã dự đoán và không tăng sau năm 2035. Diễn biến trên hé lộ nhu cầu dầu mỏ trên toàn cầu sẽ ổn định trong giai đoạn tương đối dài. Ở các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, nhu cầu sử dụng dầu mỏ sẽ bắt đầu giảm sau năm 2024, trong khi những quốc gia không thuộc OECD sẽ tăng nhu cầu. Do tầng lớp trung lưu tăng lên, tình trạng dân số tăng và khả năng nền kinh tế phát triển mạnh mẽ hơn. Các quốc gia không thuộc OECD cũng sẽ đóng góp vào mức tăng trưởng nhu cầu năng lượng trên toàn cầu vào khoảng 23% vào năm 2045 so với năm 2021. Báo cáo cũng chỉ ra những quốc gia này sẽ tăng thêm nhu cầu năng lượng khoảng 69 triệu thùng dầu mỗi ngày vào năm 2045. Chỉ riêng Ấn Độ chiếm 28% mức tăng này. Theo các chuyên gia OPEC, xét về nhu cầu, vào năm 2045, năng lượng tái tạo sẽ trở thành nguồn năng lượng phát triển nhanh nhất, với nhu cầu sử dụng nguồn năng lượng này tăng 31 triệu thùng một ngày. Nhu cầu khí đốt có thể tăng 19 triệu thùng một ngày và nhu cầu dầu mỏ chỉ tăng thêm 12 triệu thùng mỗi ngày. Reuters dẫn lời Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim hôm 26 tháng 6 tuyên bố hydrocarbon sẽ tiếp tục là một phần quan trọng của hỗn hợp năng lượng ở Đông Nam Á. Nguyên nhân là do khả năng chi trả và an ninh năng lượng vẫn là mối quan tâm chính cho khu vực. Trong buổi khai mạc Hội nghị Năng lượng châu Á, Thủ tướng Malaysia khẳng định các nước không nên đánh đổi tăng trưởng kinh tế để đạt được mục tiêu phát thải ròng bằng không hoặc ngược lại. Thay vào đó, châu Á phải tận dụng mọi cơ hội để tiếp tục đối thoại và hành động nhằm lên kế hoạch hỗ trợ mỗi quốc gia với quyền phát triển và mục tiêu giảm carbon của từng nước. Reuters trích lời nhà lãnh đạo Malaysia phát biểu, châu Á là nơi có một số quốc gia phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới. Nhiều nước đã đưa ra các cam kết khác nhau nhằm loại bỏ dần nhiên liệu hóa thạch, cũng như đẩy nhanh chuyển đổi năng lượng, đồng thời yêu cầu hỗ trợ tài chính từ các quốc gia phát triển. Theo Thủ tướng Malaysia, khí đốt tự nhiên sẽ đóng vai trò quan trọng trong hỗn hợp năng lượng của nước này. Chính phủ sẽ triển khai 2 lộ trình trong 6 tháng cuối năm nhằm sử dụng tiềm năng của quốc gia trong việc phát triển nhiên liệu hydro và công nghệ thu hồi, lưu trữ carbon. Các nhà khoa học nói rằng, trong khi phát triển các công nghệ mới là chìa khóa, thì việc cắt giảm khí thải vẫn quan trọng, nhằm giữ cho trái đất không nóng lên hơn 1,5 độ C. Ngoài ra, theo Thủ tướng Malaysia, nước này cũng cam kết tham gia với nỗ lực của thế giới trong việc cắt giảm 30% lượng khí thải metan trước năm 2030 so với mức của năm 2020. Được biết, Hội nghị Năng lượng châu Á diễn ra tại Kuala Lumpur, quy tụ các nhà lãnh đạo của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC, Cơ quan Năng lượng tái tạo quốc tế IRENA và các CEO của Saudi Aramco, Total Energies và Vitol. Sự kiện nhằm thảo luận về quá trình chuyển đổi năng lượng của khu vực. NHK ngày 26 tháng 6 đưa tin chính phủ Nhật Bản có kế hoạch đẩy mạnh các tour du lịch bằng du thuyền nhằm thu hút khách quốc tế. Bộ Giao thông Vận tải nước này thông báo các du thuyền của Nhật Bản và nước ngoài dự kiến sẽ thực hiện 1.825 lần ghé cảng tại Nhật Bản trong năm nay. Con số này tăng gấp 2,5 lần so với năm ngoái và chiếm khoảng 60% mức cao nhất trong giai đoạn trước đại dịch được công bố vào năm 2018.
Đại dịch COVID-19 đã khiến Nhật Bản tạm dừng tiếp nhận các du thuyền nước ngoài vào năm 2020, nhưng chính phủ các nước đã quyết định mở lại các cảng để đón tàu du lịch vào tháng 11 năm ngoái. Theo NHK, các du thuyền nước ngoài dự kiến sẽ cập cảng hơn 1.200 lượt tại Nhật Bản trong năm nay. Một số tàu có thể chở hơn 4.000 khách. Điều này sẽ đẩy nhanh số lượng du khách nước ngoài và thúc đẩy nền kinh tế khu vực. Chính phủ Nhật Bản đặt mục tiêu nâng số lượng khách quốc tế trên du thuyền lên mức trước đại dịch là 2,5 triệu trước năm 2025. Giới chức nước này dự định sẽ giúp phát triển các tuyến du lịch ở vùng biển nội địa phía Tây Nhật Bản và một chuỗi đảo ở phía Tây Nam đất nước. Họ cũng có kế hoạch tổ chức các chiến dịch để thu hút các doanh nghiệp điều hành du thuyền nước ngoài. Reuters đưa tin 2 người đã thiệt mạng trong trận lũ ở miền Trung Chile sau khi mưa lớn khiến mực nước các con sông dâng cao. Các nhà chức trách báo cáo ngày 25 tháng 6, 3 người hiện vẫn đang mất tích và hơn 400 người mất nhà cửa. Giao thông bị phong tỏa do mưa lũ nghiêm trọng, khiến giới chức Chile phải triển khai trực thăng và thuyền kayak để giải cứu các nạn nhân. Chính phủ quốc gia Nam Mỹ đã chỉ định một vùng thiên tai từ khu vực Valparaiso đến Biobío. Thời tiết nhiều nơi trên thế giới đang trở nên ngày càng khắc nghiệt do biến đổi khí hậu. Những cơn mưa dữ dội ở Chile xuất hiện chỉ vài tháng sau một giai đoạn cháy rừng nghiêm trọng do hạn hán, phá hủy hàng trăm ngôi nhà và khiến hàng chục người thiệt mạng. Hàng chục triệu con bướm đã bất ngờ xuất hiện gần đây ở thung lũng thuộc tỉnh Vân Nam, miền Tây Nam Trung Quốc, mang đến cảnh tượng vô cùng mãn nhãn. Theo chuyên gia, khí hậu thay đổi cũng khiến hiện tượng bùng nổ bướm bắt đầu muộn hơn so với năm ngoái. Theo CCTV, cứ mỗi đoạn từ tháng 5 đến tháng 8 hàng năm, hàng chục triệu con bướm bỗng nhiên xuất hiện từ những bông hoa cúc trong thung lũng huyện Nguyên Giang, bay theo từng cụm dọc theo các con suối và lối đi. Nhà nhân giống bướm Zhao Canfan chia sẻ, do hạn hán vào đầu năm nay, hiện tượng bùng nổ bướm bắt đầu muộn hơn gần một tháng so với năm ngoái. Hiện tượng bùng nổ này phụ thuộc vào nhiều yếu tố như cây ký chủ, nhiệt độ và độ ẩm phù hợp. Ông Canfan nói thêm, dù bướm nằm ở cuối chuỗi sinh học, chúng cũng có các yêu cầu cao đối với môi trường sinh thái. Nơi sống của bướm thường có hệ sinh thái tốt, nếu hệ sinh thái kém, môi trường ô nhiễm sẽ không có nhiều bướm như vậy, chuyên gia chia sẻ. Trong thời kỳ bùng nổ, hơn 1 triệu ấu trùng dự kiến sẽ biến thành bướm mỗi ngày. Con người có thể nhìn thấy bướm quanh năm ở Nguyên Giang và vào mùa cao điểm có thể kéo dài từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 30 tháng 8. Trong suốt giai đoạn này, bạn có thể nhìn thấy rất nhiều bướm với nhiều chủng loại ở bất kỳ nơi nào, trong mọi thời điểm tại Nguyên Giang. Theo khảo sát của chúng tôi, Nguyên Giang có hơn 800 trong số 1.300 loài bướm trong toàn tỉnh Vân Nam và một số loài có quần thể lớn không nơi nào sánh được, ông Canfan nói thêm. Theo CCTV, sự bùng nổ mạnh mẽ như vậy chỉ xuất hiện tại 2 nơi trên thế giới, các khu rừng núi ở phía Tây Nam Trung Quốc và ở Mexico. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.